Mạng xã hội Trung Quốc đang phát sốt vì hai chữ Việt Nam. Từ Weibo đến Baidu, hàng triệu người Hoa tranh cãi nảy lửa. Vì sao một quốc gia từng bị xem là nhỏ bé, giờ lại khiến cả châu Á phải nhìn bằng ánh mắt khác? Chỉ hai tấm ảnh thôi, một cái bắt tay lạnh nhạt, một nụ cười ấm áp đã khiến hàng triệu người Trung Quốc im lặng. Một bên là Kim Jong-un đứng thẳng, tay đút túi, nhìn xa xăm khi tiễn Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường. Một bên là Kim Jong-un cúi người cười rạng rỡ, giang hai tay đón Tổng bí thư Việt Nam Tô Lâm. Khoảnh khắc ấy làm rung chuyển tâm lý của cả khu vực. Bởi ẩn sau đó, có thể là sự thật mà Bắc Kinh không muốn thừa nhận. Trung tâm quyền lực mới của châu Á đang dịch chuyển, và cái tên được nhắc đến nhiều nhất chính là Việt Nam. Nhưng phần quan trọng nhất là ở cuối video, nơi bạn sẽ thấy điều khiến Trung Quốc thật sự lo lắng. Đừng rời mắt, vì bạn sẽ muốn biết tại sao cả thế giới đang phải học lại cách Việt Nam làm nên sức mạnh. Hãy đăng ký kênh Người Gác Cửa để cùng giải mã câu chuyện này. Tất cả bắt đầu từ một hiện tượng tưởng chừng nhỏ bé, hai bức ảnh ngoại giao. Nhưng khi chúng lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc, cả đất nước ấy như bùng nổ trong một cơn sóng tranh luận chưa từng có. Từ Weibo đến Baidu, từ Zhihu đến các diễn đàn học giả, hàng triệu người Trung Quốc không nói về Mỹ, không nói về Nhật, mà nói về Việt Nam, quốc gia mà chỉ vài năm trước họ vẫn xem là nhỏ bé và khiêm tốn. Trong những bức ảnh đang lan truyền, Kim Jong-un, nhà lãnh đạo Triều Tiên, xuất hiện hai lần. Lần đầu, ông tiễn Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường rời Bình Nhưỡng, ánh mắt lạnh, bàn tay đút sâu trong túi quần, khuôn mặt không nụ cười. Lần thứ hai, ông đón Tổng bí thư Việt Nam Tô Lâm, bước nhanh về phía trước, giang hai tay rộng mở, nụ cười thật lòng đến mức cả truyền thông Hàn Quốc cũng phải thừa nhận đó là một khoảnh khắc hiếm có. Chỉ hai tấm ảnh, nhưng hàng triệu bình luận đã xuất hiện. Một người Trung Quốc viết, ăn cơm của ta mà dám nhìn xuống lãnh đạo ta như thế à? Nhưng ngay bên dưới, một người khác đáp lại, ít ra hắn dám, vì hắn được tôn trọng. Câu trả lời ngắn ấy như một nhát dao cắt sâu vào niềm kiêu hãnh của cộng đồng mạng Hoa ngữ, những người bỗng nhận ra rằng sức mạnh không thể ép người khác tôn trọng mình. Từ đó hàng trăm chủ đề mới được mở ra, hàng nghìn bài viết phân tích. Dư luận Trung Quốc không còn bàn về quân đội, GDP hay dự án tỷ đô, mà bắt đầu hỏi một câu đơn giản, vì sao Việt Nam lại được tôn trọng? Câu hỏi ấy khiến giới quan sát ở Bắc Kinh không ngủ yên, bởi nó chạm vào điều mà Trung Quốc đang mất, niềm tin của thế giới. Nhiều học giả trên Zhihu viết rằng Việt Nam đang thể hiện thứ bản lĩnh mà Trung Quốc từng có trong thời kỳ đầu mở cửa. Không nói nhiều, không khoe khoang, chỉ hành động. Không phô trương khẩu hiệu, chỉ tập trung vào kết quả. Một bài đăng được chia sẻ hàng chục nghìn lần nói thẳng. Việt Nam khiến thế giới nhìn thấy hình ảnh của một Trung Quốc ngày xưa, cần cù, kỷ luật, biết khi nào nên dừng. Những dòng chữ đó, dù giản dị, lại như tấm gương phản chiếu. Trung Quốc vẫn có sức mạnh, có tiền, có quyền, nhưng điều họ thiếu chính là sự nể trọng, thứ mà Việt Nam đang từng bước giành lại từ chính họ bằng cách hành xử mềm mại nhưng bản lĩnh. Các nhà bình luận Trung Quốc gọi hiện tượng này là cơn sốt Việt Nam. Không ai ra lệnh lan truyền, không chiến dịch tuyên truyền nào được tổ chức, nhưng chỉ trong vài ngày, những bài viết về Việt Nam phủ kín trang chủ các nền tảng lớn nhất. Càng phân tích, người ta càng nhận ra Việt Nam không đi bằng tiếng ồn mà đi bằng kết quả thật. Đó là sự khác biệt nguy hiểm, thứ khiến cả một xã hội quen với phô trương phải lặng im suy nghĩ. Truyền thông Trung Quốc ban đầu chọn cách im lặng. Không tờ báo lớn nào dám nhắc đến hai bức ảnh kia, bởi nhắc đến nghĩa là phải giải thích. Nhưng sự im lặng chỉ khiến đám đông tò mò hơn. Những video so sánh khung hình, những hashtag như Kim Jong-un, Việt Nam, liên minh lặng lẽ leo lên top thịnh hành. Một blogger nổi tiếng ở Bắc Kinh viết, chúng ta có thể mua được nhiều thứ, nhưng không thể mua được nụ cười thật lòng. Chỉ một dòng trạng thái, nhưng nó được chia sẻ hàng triệu lần trong vài giờ, bởi người ta hiểu rằng ẩn sau nụ cười ấy là sự công nhận. Điều làm Trung Quốc choáng váng không chỉ là hình ảnh, mà là ý nghĩa phía sau nó. Trong văn hóa Á Đông, ánh mắt và tư thế là ngôn ngữ không cần phiên dịch. Khi Kim Jong-un lạnh nhạt với phái đoàn Trung Quốc, đó không chỉ là một cử chỉ ngoại giao. Khi ông cúi người và cười với lãnh đạo Việt Nam, đó là sự thừa nhận. Hai khung hình, hai thế giới, hai triết lý quyền lực. Một bên có tiền và sức mạnh, nhưng thiếu niềm tin. Một bên nhỏ bé hơn, nhưng được tôn trọng vì cách hành xử đúng mực. Một học giả ở Thượng Hải phải thừa nhận, Triều Tiên chọn cách lạnh với chúng ta và ấm với Việt Nam. Đó không chỉ là chuyện ngoại giao, đó là tín hiệu của sự thay đổi niềm tin. Câu nói ấy lan truyền với tốc độ chóng mặt, vì nó nói đúng điều mà nhiều người nghĩ nhưng không dám thừa nhận. Trên mạng, hàng loạt bình luận chua chát xuất hiện. Chúng ta có thể chế tạo mọi thứ, nhưng không thể chế tạo được sự tôn trọng. Việt Nam không cần hô khẩu hiệu, họ chỉ cần kết quả. Những câu nói ấy dần trở thành chủ đề tự phản tỉnh của dư luận Trung Quốc. Bởi giữa một xã hội ồn ào, người ta bắt đầu ngưỡng mộ sự im lặng, thứ mà Việt Nam đang sử dụng như một vũ khí.
Từ một quốc gia từng bị coi là vệ tinh nhỏ ở phương Nam, Việt Nam nay đã khiến hàng triệu người Trung Quốc phải cúi đầu suy nghĩ. Không bằng tuyên truyền, không bằng sức mạnh, mà bằng uy tín thật, một loại quyền lực mới không thể đo bằng GDP. Cơn sốt Việt Nam không dừng lại ở mạng xã hội. Nó đã trở thành một hiện tượng tâm lý tập thể, buộc giới truyền thông, học giả và cả quan chức Trung Quốc phải đặt lại câu hỏi. Ai mới thật sự đang nắm quyền kể chuyện về châu Á? Bởi nếu trước đây, chỉ có Bắc Kinh là người dẫn dắt dư luận, thì giờ đây, cái tên Việt Nam đã xuất hiện trong cùng một câu, không phải như người đi theo, mà như người được so sánh ngang hàng. Và chính khoảnh khắc ấy, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Một đất nước từng bị xem là nhỏ bé, bỗng trở thành tâm điểm của cuộc trò chuyện toàn châu Á. Không vì phô trương, mà vì thế giới nhận ra sức mạnh thật không cần ồn ào. Càng tranh cãi, người Trung Quốc càng nhận ra rằng vấn đề không nằm ở hai tấm ảnh, mà ở khoảng cách vô hình giữa hai quốc gia. Một bên có tất cả, tiền, vũ khí, công nghệ, và những dự án khổng lồ, bên còn lại Việt Nam nhỏ bé ít nói lại khiến thế giới tin tưởng. Câu hỏi vì sao Việt Nam được tôn trọng lan khắp mạng xã hội Trung Quốc trở thành một cuộc tự vấn sâu sắc chưa từng có. Trong các diễn đàn học thuật, hàng loạt câu trả lời xuất hiện, vì họ biết mình là ai, vì họ không hứa suông, vì họ không cần chọn phe. Một nhà bình luận Trung Quốc viết, Việt Nam không chạy theo sức mạnh, họ xây dựng niềm tin, và trong thế giới này, niềm tin đáng sợ hơn vũ khí. Câu nói ngắn ấy như một lời thú tội, chạm vào nỗi đau của cả một xã hội đang mệt mỏi với khẩu hiệu phô trương. Trong khi Trung Quốc bận rộn chứng minh vị thế, Việt Nam lặng lẽ hành động. Trong vài năm qua, Hà Nội tiếp đón Kim Jong-un, Vladimir Putin và các lãnh đạo Mỹ, những người vốn ở hai cực đối lập. Thế nhưng điều kỳ lạ là, dù gặp ai, Việt Nam vẫn giữ được một nét riêng bình tĩnh, điềm đạm và đáng tin. Không ồn ào tuyên bố trung lập, Việt Nam chọn cách hành xử như một điểm tựa mềm, nơi các cường quốc có thể cùng ngồi lại mà không nghi ngờ lẫn nhau. Một học giả người Singapore từng nhận xét, nếu Trung Quốc là người khổng lồ đang cố chứng minh mình mạnh, thì Việt Nam là người nhỏ bé khiến người khác cảm thấy an toàn. Chính cảm giác an toàn đó mới là bí quyết của quyền lực mềm. Nó khiến các nước muốn hợp tác, không phải vì sợ, mà vì tin. Cũng trong lúc ấy, truyền thông quốc tế bắt đầu thay đổi cách nói về Việt Nam. The Economist mô tả Việt Nam là quốc gia hiểu rõ nghệ thuật giữ cân bằng quyền lực. Còn Nikkei Asia gọi đây là mô hình trỗi dậy không tiếng động. Các chuyên gia phương Tây nhận ra rằng Hà Nội đang làm điều mà ít quốc gia châu Á nào làm được, kết nối lợi ích mà không phá vỡ niềm tin. Trái lại, truyền thông Trung Quốc thì lúng túng. Họ không thể khen vì khen tức là thừa nhận. Cũng không thể chê vì thực tế lại phản ngược. Một phóng viên kỳ cựu của tờ People's Daily viết trong hội nghị nội bộ. Chúng ta không còn có thể viết về Việt Nam bằng giọng người Anh chỉ dạy em nhỏ, vì người đọc sẽ hỏi, nếu là em nhỏ, sao được cả Mỹ, Nga, Triều Tiên trọng vọng? Đó chính là cú twist nhẹ trong câu chuyện này, khi những người từng nắm quyền kể chuyện, giờ phải học cách nói bằng giọng tôn trọng. Một hiện tượng mới xuất hiện trong ngôn ngữ báo chí Trung Quốc. Khen nửa vời. Các bài viết mang tiêu đề như Việt Nam đang phát triển đúng hướng, nhưng còn xa mới theo kịp Trung Quốc. Thế nhưng càng đọc, người ta càng thấy nội dung toàn là lời khen. Họ mô tả tỉ mỉ hệ thống radar của Việt Nam, năng lực ngoại giao, các hiệp định thương mại, rồi kết bằng một câu mơ hồ để giữ thể diện. Đó là kiểu khen miễn cưỡng, nhưng lại vô tình nâng tầm đối thủ. Một blogger nổi tiếng ở Thâm Quyến bình luận, khi báo chí phải khen để giữ thể diện, nghĩa là đã thua trong cuộc chơi quyền lực mềm. Trong bối cảnh đó, Việt Nam không nói gì. Không có bài xã luận nào, không có phát biểu gay gắt nào, chỉ có hình ảnh giản dị, nụ cười, cái bắt tay và những buổi lễ đón tiếp đầm ấm. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến dư luận Trung Quốc rối bời, vì nó phản chiếu điều họ đang thiếu, niềm tin và sự khiêm nhường. Một học giả ở Đại học Phúc Đán viết trong bài tiểu luận nội bộ, chúng ta hơn họ về quy mô, nhưng thua họ về cảm tình. Họ nhỏ hơn, nhưng được nhiều nước tin hơn. Bài viết này được chia sẻ hàng chục nghìn lần, bởi nó thẳng thắn nói ra điều mà ai cũng biết nhưng ít ai dám thừa nhận. Sự đối lập ấy không chỉ diễn ra trong truyền thông, mà ngay trong tâm lý người dân. Trên mạng xã hội, một người bình luận, chúng ta có thể khiến người khác nể sợ, nhưng Việt Nam khiến người khác kính trọng. Một người khác đáp lại, và giữa nể sợ với kính trọng, chỉ có một bên tồn tại lâu dài. Đó chính là bước ngoặt nhận thức. Bởi lần đầu tiên, người Trung Quốc nhận ra rằng làm lớn và làm được tôn trọng không phải là một. Trong khi nhiều quốc gia chạy đua khoe khoang, Việt Nam chọn con đường ngược lại. Âm thầm xây dựng chuỗi cảng biển, nhà máy, mạng lưới hậu cần chiến lược kết nối sang Ấn Độ Dương, Trung Đông và châu Âu, không tuyên bố thay thế ai, chỉ làm đúng phần của mình. Và chính vì không tuyên bố, họ lại được tin tưởng. Một chuyên gia người Nhật đã ví Việt Nam như chuỗi thép nhỏ nhưng bền vững, đối trọng tự nhiên với chuỗi ngọc trai của Trung Quốc. Ẩn dụ đó lan rộng,
vì nó thể hiện đúng bản chất của Việt Nam, nhỏ hơn, yên lặng hơn, nhưng bền hơn. Không ít người Trung Quốc cay đắng thừa nhận. Chúng ta có thể tạo ra hàng ngàn dự án, nhưng không tạo ra được một nụ cười thật. Ở Việt Nam, hình ảnh những kỹ sư trẻ lắp ráp radar, những công nhân làm việc miệt mài trong xưởng, những binh sĩ âm thầm trông giữ biên cương, tất cả tạo thành một thông điệp mạnh hơn bất kỳ bài diễn văn nào. Sức mạnh thật nằm trong từng việc làm nhỏ. Càng nhìn về phương Nam, giới quan sát Trung Quốc càng thấy rõ rằng đi đúng còn đáng sợ hơn đi nhanh. Vì người đi đúng sẽ đến đích, còn kẻ đi nhanh có thể chỉ chạy vòng quanh. Một bài bình luận trên Global Times buộc phải thừa nhận. Quan hệ Việt-Triều phản ánh sự tôn trọng lẫn nhau trong khu vực. Câu chữ nghe trung lập, nhưng độc giả Trung Quốc hiểu ngay, đó là lời khen ngầm. Và cũng chính từ đó, một cụm từ mới được sinh ra, hiệu ứng Hà Nội. Đó là khi một quốc gia không phô trương, không gào to, nhưng khiến thế giới phải lắng nghe mỗi khi lên tiếng. Không ai biết hiệu ứng này kéo dài bao lâu, nhưng chỉ riêng việc nó được gọi bằng tên thủ đô Việt Nam đã đủ để nói lên sự thật, trung tâm quyền lực mới đang chuyển mình. Người ta từng nghĩ chỉ cường quốc mới có thể định hình châu Á. Giờ đây, một đất nước nhỏ, lặng lẽ và tự chủ, đang làm điều đó bằng cách đơn giản nhất. Giữ lời, giữ niềm tin và giữ lòng tự trọng. Và khi cả khu vực đang mỏi mệt vì đối đầu, chính Việt Nam lại mang đến cảm giác an toàn, ổn định và cân bằng. Đó không chỉ là chiến lược, mà là bản lĩnh sống còn, thứ đã được hình thành qua hàng ngàn năm tồn tại giữa các thế lực lớn. Cơn sốt Việt Nam giờ đã vượt qua biên giới Trung Quốc. Nó trở thành một tấm gương phản chiếu. Khi người khác gào lên để được chú ý, Việt Nam chỉ cần im lặng để được tôn trọng. Và đó mới là thứ quyền lực khiến cả thế giới phải dè chừng. Càng quan sát, người ta càng nhận ra rằng Việt Nam đang giữ một vị thế đặc biệt trong bàn cờ châu Á. Không phải vị thế được ban tặng, mà là vị thế được giành lấy bằng sự tỉnh táo, điềm tĩnh và nhất quán. Trong khi nhiều quốc gia tìm kiếm ảnh hưởng bằng tiền hoặc quân lực, Việt Nam chọn một con đường khác, xây dựng niềm tin. Không ai chỉ định Việt Nam làm trung tâm, nhưng thế giới đang ngầm thừa nhận điều đó. Từ Tokyo đến New Delhi, từ Washington đến Moscow, ngày càng có nhiều phái đoàn tìm đến Hà Nội, không phải để giúp đỡ, mà để hợp tác trên nền tảng tôn trọng. The Guardian gọi Việt Nam là quốc gia nhỏ có tiếng nói lớn, còn Nikkei Asia thì mô tả Hà Nội như thủ đô của sự cân bằng. Đó không chỉ là những lời khen ngợi, mà là minh chứng cho sự thật, quyền kể chuyện về châu Á đang đổi chủ. Trước đây, chỉ Bắc Kinh mới được coi là trung tâm chính trị của khu vực. Nhưng khi thế giới nhìn thấy cách Việt Nam giải quyết vấn đề, họ nhận ra điều khác biệt. Việt Nam không cố tỏ ra mạnh, nhưng lại khiến người khác muốn lắng nghe. Không đe dọa, không phô trương, chỉ hành xử công bằng, và chính điều đó mang lại sự tôn trọng thật. Một học giả người Nhật bình luận, nếu Trung Quốc đại diện cho sức mạnh, thì Việt Nam đại diện cho sự ổn định. Trong thời đại mà niềm tin trở thành tài sản quý hơn vàng, ổn định chính là quyền lực mới. Và Việt Nam bằng sự kiên định, đã biến điều đó thành thương hiệu quốc gia. Ở cấp độ khu vực, Việt Nam không chọn làm người cầm trịch, mà làm người giữ thăng bằng. Trong ASEAN, khi các nước bị chia rẽ bởi ảnh hưởng từ các siêu cường, Việt Nam là bên duy nhất có thể ngồi giữa, nói chuyện với tất cả mà không bị nghi ngờ. Tại các hội nghị cấp cao, khi Việt Nam phát biểu, cả hội trường lắng nghe, không vì sức ép, mà vì uy tín. Một nhà báo Thái Lan từng viết, Việt Nam không lớn tiếng, nhưng mỗi khi họ nói, cả khu vực đều yên lặng. Đó là dạng quyền lực đặc biệt, quyền lực đến từ sự tin cậy chứ không phải sự sợ hãi. Nhưng điều khiến thế giới ngạc nhiên hơn cả là, Việt Nam chưa bao giờ đòi hỏi danh xưng cường quốc. Họ chỉ tập trung làm đúng việc, không tranh giành, không phô trương. Chính vì thế, khi thế giới tìm kiếm một điểm trung gian đáng tin, cái tên đầu tiên họ nghĩ đến không phải Tokyo, không phải Bắc Kinh, mà là Hà Nội. Truyền thông quốc tế mô tả hiện tượng này bằng cụm từ The Hanoi Effect, hiệu ứng Hà Nội. Đó là khi một quốc gia nhỏ, nhờ sự điềm tĩnh và đạo đức ngoại giao, khiến cả các cường quốc phải điều chỉnh thái độ của mình. Không cần tuyên bố, không cần chiến thắng ai, chỉ cần hành xử đúng. Thực tế, hiệu ứng này đang lan rộng. Ở Trung Đông, Việt Nam được mời tham gia các dự án logistics xuyên lục địa. Ở châu Phi, Việt Nam hỗ trợ kỹ thuật và đào tạo nhân lực. Ngay cả ở Liên Hợp Quốc, những phái đoàn từng xem Việt Nam là bên tham dự giờ lại xem Việt Nam như người trung gian có giá trị. Đó là kết quả của hàng thập kỷ xây dựng hình ảnh đối tác đáng tin, chứ không phải một chiến dịch quảng bá ngắn hạn. Trong khi đó, ở Bắc Kinh, sự bối rối ngày càng rõ rệt. Mỗi lần Việt Nam ký một hiệp định quốc tế, truyền thông Trung Quốc lại lúng túng. Nếu khen họ tự hạ mình, nếu chê họ bị phản ứng ngược. Một nhà báo của Global Times thừa nhận, chúng tôi không thể không viết về Việt Nam, nhưng cũng không thể viết thật. Vì càng viết thật, dân mạng càng so sánh. Và chính sự lúng túng đó lại là chiến thắng thầm lặng của Việt Nam. Không cần phản bác, không cần tranh cãi,
Việt Nam đã khiến cả khu vực phải bàn về mình. Từ bên ngoài, giới học giả phương Tây nhìn thấy một điều sâu sắc hơn. Việt Nam không chỉ đang phát triển, mà đang định nghĩa lại thế nào là sức mạnh. Không phải sức mạnh khiến người khác sợ, mà là sức mạnh khiến người khác muốn hợp tác. Không phải sức mạnh đến từ khẩu hiệu, mà từ kết quả thật. Một chuyên gia của Viện Lâu y Úc viết, trong thời đại mà nhiều quốc gia bỏ tiền mua ảnh hưởng, Việt Nam chỉ cần vài năm ổn định để trở thành đối tác được tin cậy nhất Đông Nam Á. Câu nói ấy lan truyền mạnh trên các diễn đàn quốc tế, bởi nó nói trúng bản chất, Việt Nam không cần quảng bá hình ảnh, vì chính thế giới đang làm việc đó thay họ. Trên mạng xã hội Trung Quốc, hàng loạt bình luận xuất hiện. Chúng ta có thể làm rung chuyển kinh tế toàn cầu, nhưng không thể khiến ai tin tưởng. Việt Nam không có bom hạt nhân, nhưng có sức mạnh khiến Kim Jong-un cúi chào. Chúng ta nói về phục hưng, họ thì đang thực hiện phục hưng thật. Những dòng bình luận ấy không chỉ là sự ghen tị, mà là sự thừa nhận rằng Việt Nam đã bước ra khỏi cái bóng của nước lớn phương Bắc để trở thành hình mẫu về bản lĩnh tự chủ. Trong giới học thuật Trung Quốc, một cụm từ mới được sử dụng, khoảng cách mềm, sophie distance. Đó là khoảng cách không đo bằng tiền, không đong bằng quân số, mà đo bằng độ tin cậy và phẩm cách. Giữa Bắc Kinh và Hà Nội, khoảng cách này ngày càng lớn, không phải vì sức mạnh cứng, mà vì sự khác biệt trong lòng người. Một giáo sư ở Bắc Kinh viết, chúng ta mạnh về hình thức, họ mạnh về tinh thần. Chúng ta nói nhiều, họ hành động, và đó là lý do họ được tôn trọng. Câu nói ấy lan truyền trên Weibo với hàng trăm nghìn lượt chia sẻ, vì nó nói lên sự thật mà cả xã hội đang cảm nhận, quyền lực không còn nằm ở chỗ ai to tiếng hơn, mà ở chỗ ai được tin hơn. Và khi cả thế giới đang quay lại tìm một trung tâm quyền lực mới, nơi có sự tin cậy, ổn định và cân bằng, họ nhận ra rằng cái tên Việt Nam đáp ứng đủ cả ba. Không cần tuyên bố đang trỗi dậy, Việt Nam đã trỗi dậy thật. Không cần nói muốn dẫn dắt khu vực đã tự tìm đến. Và không cần khoe khoang sức mạnh, bởi uy tín chính là vũ khí mạnh nhất mà Việt Nam đang sở hữu. Nếu bạn còn xem đến đây, bạn chắc chắn sẽ thích phần tiếp theo. Bởi chúng ta sẽ đi đến điểm mấu chốt, điều khiến Trung Quốc không chỉ ngưỡng mộ, mà còn thật sự e dè trước bản lĩnh ngoại giao kiểu Việt Nam. Câu chuyện về Việt Nam không chỉ là một hiện tượng truyền thông, mà là một bài học sâu sắc về quyền lực trong thời đại mới. Trong một thế giới nơi người ta đua nhau nói thật to để được lắng nghe, Việt Nam chọn cách im lặng để người khác phải chú ý. Sự im lặng đó không phải là yếu đuối, mà là bản lĩnh của một dân tộc biết rõ mình là ai và đi đến đâu. Hai bức ảnh từng khiến mạng Trung Quốc phát sốt, thực ra chỉ là cái cớ. Điều khiến họ bối rối hơn chính là sự thật phía sau. Một quốc gia không có bom hạt nhân, không có ngân sách khổng lồ, nhưng lại có thứ mà mọi cường quốc đều thèm khát, niềm tin và sự tôn trọng. Việt Nam không tìm cách làm lớn bằng hình ảnh, mà làm lớn bằng hành động. Không tìm cách chi phối mà tìm cách dung hòa. Không chạy đua quyền lực, mà theo đuổi uy tín bền vững. Trong khi nhiều nước đang mệt mỏi vì cạnh tranh và nghi kỵ, thì Việt Nam lại mang đến cảm giác an toàn, bình ổn và chân thành, những giá trị hiếm hoi trong thời đại hỗn loạn. Sự trỗi dậy của Việt Nam không phải là phép màu, mà là kết quả của kỷ luật, khiêm nhường và nhất quán. Từ những xưởng sản xuất nhỏ đến ban đàm phán quốc tế, Việt Nam đều thể hiện cùng một tinh thần. Làm thật, nói ít, giữ chữ tín. Và chính điều đó khiến cả thế giới phải nhìn lại, rằng sức mạnh thật không nằm ở kích thước lãnh thổ, mà nằm trong tầm vóc tinh thần. Một học giả quốc tế từng nói, ở châu Á ai giữ được sự điềm tĩnh, người đó sẽ dẫn dắt tương lai. Việt Nam đang làm điều đó, không tuyên bố, không ép buộc, chỉ bằng sự kiên định. Với Trung Quốc, đây không phải là thất bại, mà là tấm gương phản chiếu. Với thế giới, đây là lời nhắc nhở rằng quyền lực mềm mới là thứ có thể thay đổi cục diện. Và với Việt Nam, đây là thời khắc để khẳng định rằng sức mạnh thật của một dân tộc không đến từ tiếng ồn, mà đến từ sự tôn trọng mà thế giới tự nguyện dành cho mình. Đó chính là trung tâm quyền lực mới, không cần vũ khí, chỉ cần niềm tin. Và có lẽ, khi lịch sử châu Á được viết lại trong thế kỷ này, sẽ có một chương mang tên Việt Nam, chương của sự trỗi dậy thầm lặng nhưng bền bỉ. Đây chỉ là một phần của câu chuyện. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào hiệu ứng Hà Nội, vì sao các học giả Trung Quốc gọi Việt Nam là tấm gương khiến Bắc Kinh phải học lại cách làm lớn. Đừng quên đăng ký kênh Người Gác Cửa, để không bỏ lỡ những góc nhìn giúp bạn hiểu rõ hơn ai thật sự đang nắm giữ quyền lực của châu Á.